mấy nấc rơm đây dưới lòng sông không thấy gì hết. Ừ, ghê luôn, rất xanh luôn. Ở trong máy quay thấy nó không đậm với mặt. Đây là cỏ. Mệt quá. Mồ hôi đổ rồi. Ngủ. Đủ đó là tự nhiên có mắc cỡ thôi chứ. Bãi đi hái bắp bê ơi. Đi đạp kìa. Dạ sao rồi đạp. Lấy đạp. Bây giờ em không có gì liền. Đi đâu rồi sao? Die, huh?